Có bao giờ bạn thức dậy vào lúc 3 giờ sáng, lướt điện thoại và cảm thấy tim mình thắt lại vì một cảm giác bất an mơ hồ? Bạn nhìn thấy những người bằng tuổi mình, thậm chí trẻ hơn mình. Họ đã mua được nhà, được xe. Họ đi du lịch khắp thế giới. Họ có những công việc nghìn đô và được xã hội tung hô là vương mẫu, thiên tài. Quay trở lại nhìn bản thân, bạn thấy mình thật nhỏ bé, bất tài với một mức lương ít ỏi, một tương lai mờ mịt và một đống hóa đơn chưa thanh toán. Bạn rơi vào cái bẫy mang tên áp lực đồng trang lứa. Bạn hoang mang tự hỏi, mình đang làm gì với cuộc đời mình thế này? Tại sao ai cũng thành công, còn mình thì mãi dậm chân tại chỗ? Chúng ta đang sống trong một thế giới mà sự thành công bị định lượng bằng những con số. Số tiền trong tài khoản, số lượt thích trên mạng xã hội, số bằng cấp treo trên tường. Giới trẻ hiện nay là thế hệ được kết nối nhiều nhất, nhưng cũng là thế hệ dễ bị tổn thương và kiệt sức nhất. Các bạn phải gồng mình lên mỗi ngày để chạy theo một quy chuẩn hạnh phúc của người khác. Các bạn sợ bị bỏ lại phía sau, sợ mình là kẻ thất bại trong mắt gia đình và bạn bè. Nỗi sợ hãi ấy âm thầm bào mòn đi niềm vui sống, biến những năm tháng thanh xuân tươi đẹp nhất thành một chuỗi ngày dài lo âu, trầm cảm và khủng hoảng hiện sinh. Bạn mệt mỏi, nhưng bạn không dám dừng lại, vì bạn nghĩ rằng dừng lại nghĩa là chấp nhận thua cuộc. Để cởi trói cho nỗi đau này, hãy cùng lùi lại một bước và nhìn thế giới bằng đôi mắt của chánh niệm theo lời Phật dạy. Đức Phật chưa từng bắt chúng ta phải giống một ai khác, bởi Ngài hiểu sâu sắc về định luật của sự vận hành tự nhiên trong vũ trụ. Hãy nhìn vào một khu rừng. Hoa mai nở vào mùa xuân, hoa sen nở vào mùa hạ, hoa cúc nở vào mùa thu, và hoa mận lại chọn mùa đông giá rét để khoác lên mình tấm áo trắng tinh khôi. Mỗi bông hoa đều có một mật mã thời gian riêng của nó. Hoa sen không bao giờ đố kỵ với hoa mai. Vì sao mai lại nở trước? Hoa cúc cũng chẳng buồn lòng. Vì sao mình không có hương thơm như hoa hồng? Chúng chỉ lặng lẽ bén rễ vào lòng đất, hút chất dinh dưỡng từ đất mẹ, kiên nhẫn chờ đợi đúng mùa của mình để dâng hiến cho đời những sắc màu rực rỡ nhất. Cuộc đời của mỗi con người cũng chính là một bông hoa như thế. Nhà Phật gọi đây là biệt nghiệp và duyên sinh. Mỗi người sinh ra có một xuất phát điểm khác nhau, một bài học cuộc đời khác nhau và một dòng thời gian hoàn toàn khác nhau. Người thành công ở tuổi 20, đó là mùa hoa của họ đến sớm. Bạn chưa có gì ở tuổi 30, không có nghĩa là bạn kém cỏi, mà chỉ đơn giản là bông hoa của bạn thuộc loài nở muộn. Bạn cần nhiều thời gian hơn để tích lũy phước báo, để rèn luyện trí tuệ và để rễ của bạn cắm sâu hơn vào lòng đất thực tại. Kinh Pháp Cú có câu: chớ khinh điều thiện nhỏ, nghĩ rằng chẳng đến mình. Như nước nhỏ từng giọt, bình chứa rồi sẽ đầy. Sự nỗ lực thầm lặng của bạn mỗi ngày chính là những giọt nước thiện lành. Nó đang lấp đầy chiếc bình định mệnh của bạn, chỉ là mắt thường chưa nhìn thấy mà thôi. Tại sao giới trẻ ngày nay lại khổ sở đến thế? Cội nguồn của đau khổ theo triết lý Phật giáo chính là tham, sân, si và sự phình to của bản ngã.
Khi bạn nhìn vào sự thành công của người khác rồi sinh lòng tự ti, đố kỵ, đó chính là tâm sân. Khi bạn bắt bản thân phải giàu có thật nhanh để bằng bạn bằng bè, đó là tâm tham. Và khi bạn nghĩ rằng cuộc đời này là một cuộc đua và bạn phải chiến thắng tất cả mọi người, đó chính là tâm si, sự si mê, vô minh, không thấu suốt bản chất của cuộc sống. Mạng xã hội đã vô tình phóng đại bản ngã của con người lên gấp trăm lần. Những gì người ta phô diễn trên mạng thực chất chỉ là phần nổi của tảng băng chìm, là những thước phim được cắt cúp, chỉnh sửa hoàn hảo nhất. Bạn dùng cuộc sống thực tế đầy rẫy những lo toan, vụng về của mình để đi so sánh với sàn diễn hào nhoáng của người khác. Điều đó chẳng phải là quá bất công với chính mình hay sao? Đức Phật dạy rằng kẻ thù lớn nhất của đời người là chính mình. Cuộc đua duy nhất bạn cần tham gia chính là cuộc đua với phiên bản của chính bạn ngày hôm qua. Ngày hôm nay bạn hiểu biết hơn ngày hôm qua một chút, bạn bao dung hơn một chút, bạn sống tử tế hơn một chút. Đó đã là một sự thành công vĩ đại. Khi bạn buông bỏ được tâm lý so sánh, bản ngã của bạn sẽ tự động thu nhỏ lại, nhường chỗ cho một nguồn năng lượng bình an tự tại. Bạn sẽ nhận ra mình không cần phải là một mặt trời chói lòa. Bạn chỉ cần là một đốm lửa nhỏ, nhưng tự do và ấm áp. Nhiều bạn trẻ nghĩ rằng tu hành là điều gì đó rất xa vời, là phải cạo đầu, vào chùa, gõ mõ tụng kinh cả ngày. Không phải như vậy. Tu hành đối với giới trẻ hiện đại chính là lối sống tỉnh thức và trách nhiệm. Áp lực cuộc sống không phải là rào cản của sự tu tập. Ngược lại, nó chính là chất liệu tốt nhất để rèn luyện tâm thức. Nhà Phật có câu: bông sen không nở trên kim cương đá tảng, nó chỉ nở trên bùn lầy nhơ nhớp. Những áp lực, khó khăn, thất bại mà bạn đang trải qua ngày hôm nay chính là lớp bùn tanh hôi. Nhưng nếu không có lớp bùn đó, bông hoa trí tuệ và lòng trắc ẩn của bạn sẽ không bao giờ có cơ hội tỏa hương. Để biến áp lực thành động lực, bạn cần thực hành 3 bước chuyển hóa tâm thức sau. Thứ nhất là chấp nhận. Năng lực của sự cam chịu tích cực. Hãy chấp nhận rằng hiện tại mình chưa hoàn hảo, mình đang gặp khó khăn. Đừng trốn chạy, đừng đổ lỗi cho số phận hay cha mẹ. Chấp nhận để nhìn rõ sự thật và tìm phương án giải quyết. Thứ hai là định tâm, sức mạnh của sự tập trung. Hãy tắt bớt những kết nối không cần thiết trên mạng xã hội. Thay vì dành 5 tiếng để xem cuộc sống của người khác, hãy dành 5 tiếng đó để đọc sách, học một kỹ năng mới hoặc rèn luyện sức khỏe. Tập trung vào cái cây của mình, dừng việc ngó nghiêng sang vườn nhà người khác. Thứ ba là phụng sự, gieo trồng phước báo. Khi bạn thấy mình bế tắc, hãy đi giúp đỡ những người còn khó khăn hơn mình. Hãy tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ một cụ già, chăm sóc một nhành cây. Khi bạn mở rộng lòng mình ra để yêu thương chúng sinh, năng lượng ích kỷ của bản ngã sẽ biến mất. Thay vào đó là một niềm vui, sống nội tại cực kỳ mạnh mẽ. Các bạn trẻ thân mến, kiếp người ngắn ngủi và vô thường như một hơi thở. Hôm nay chúng ta còn trẻ, nhưng chớp mắt một cái, tóc đã điểm bạc,
da đã mồi chim. Khi bạn đứng ở cuối con đường đời, nhìn lại hành trình đã qua, điều khiến bạn mỉm cười mãn nguyện sẽ không phải là việc bạn đã thắng được bao nhiêu người, mà là việc bạn đã sống một cuộc đời ý nghĩa và trọn vẹn đến mức nào. Đừng để những định kiến của xã hội, những lượt like trên mạng hay những thành công của người khác định đoạt giá trị của bạn. Bạn là một sự tồn tại độc nhất vô nhị trong vũ trụ này. Bạn có một sứ mệnh riêng, một con đường đi riêng mà không ai có thể thay thế được. Hãy cứ kiên nhẫn, cứ tử tế và cứ vững tin vào luật nhân quả. Mọi nỗ lực của bạn, mọi giọt mồ hôi và cả những giọt nước mắt bạn âm thầm lao đi trong bóng tối, vũ trụ đều ghi nhận. Đêm nay, khi đặt lưng xuống giường, bạn hãy đặt tay lên trái tim mình, hít một hơi thật sâu và tự nói với bản thân: mình đã làm rất tốt rồi. Mình không cần phải vội vã, mình không cần phải giống ai. Mình sẽ nở hoa theo đúng mùa của mình. Hãy để năng lượng của sự tự tin, lòng biết ơn và sự tỉnh thức ôm ấp lấy tâm hồn bạn. Hãy bước đi trên con đường của mình bằng những bước chân vững chãi, thảnh thơi. Vì bạn biết rằng phía trước bạn không phải là một cuộc đua giành giật, mà là một hành trình tự do để tìm lại bản thể chân thật và bình an nhất của chính mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni